Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh YouTube của mình trong chuỗi bài học hướng dẫn các bạn học phun xăm cơ bản nhé. Bài ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách phun lông mày theo hiệu ứng quả lắc. Các bạn đã nghe đến kỹ thuật này chưa? Kỹ thuật quả lắc tức là chúng ta sẽ cầm máy và lắc máy giống như hình quả lắc đồng hồ vậy. Tức là sẽ dao động từ trên cao, sau đó đập xuống dưới da rồi lại đi lên trên cao. Các bạn đã hình dung ra chưa nhỉ? Các bạn có thể quan sát tay mình nhé. Ngón út của chúng ta vẫn làm điểm tì và mình sẽ chỉ sử dụng ngón trỏ và ngón giữa để vẩy máy thôi. Ngón cái chỉ là để tựa máy vào chứ chúng ta không cặp chặt ngón cái vào máy nhé. Đặc biệt chúng ta cũng vẫn phải chống ngón út lên và không được ngả hết cả tay ra. Bây giờ mình sẽ đi thử cái kỹ thuật này lên da giả cho các bạn xem nhé. Các bạn nhớ nhé, mình phải chống được ngón út bởi vì cái ngón út sẽ là điểm tì tay của mình. Không được ngả hết toàn bộ tay ra mà phải hơi khum tay lại và chúng ta thả lỏng tay. Bắt đầu từ trên không trung mình kéo kim đập xuống dưới da, sau đó lại đưa kim cao lên trên không trung. Chúng ta sẽ đi lần lượt các cái đường kim ở sát khít nhau và đi lần lượt từ trái qua phải rồi lại đi từ phải qua trái. Mình sẽ đi vài đoạn cho các bạn xem nhé. Khi đi theo kỹ thuật này thì chúng ta sẽ được các cái đoạn thẳng và nó đậm ở giữa, nhạt ở hai đầu. Các bạn cố gắng là mình sẽ vẩy kim lên trên cao, sau đó mới đập kim xuống dưới da, chứ không đi di đều ở trên bề mặt da nhé. Khi chúng ta đi được cái kỹ thuật này thì hạt mực sẽ ghim xuống dưới da tốt hơn và hạn chế các cái tổn thương cho da. Khi đã đi được các đoạn như vậy thì chúng ta sẽ phải nối các đoạn lại với nhau, làm sao cho nó không được khúc. Và ở đây thì các bạn sẽ gối lại 50% của đoạn cũ. Tức là khi các bạn đi một đoạn khoảng 1cm thì chúng ta sẽ nhích lên khoảng 5mm nữa nhé. Mình gối làm sao để các đoạn tệp vào với nhau thành một, chứ không được để thành các khúc. Như vậy thì sẽ rất là xấu. Các bạn phải luyện tập nhiều và thường xuyên thì mới có thể nhanh tiến bộ được. Chứ nếu mà ngày hôm nay chúng ta luyện tập nhưng mà chúng ta lại bỏ đấy, vài ngày sau chúng ta mới sờ đến máy ấy, thì lúc đấy mình lại quên mất rồi và tay của mình rất là cứng, sẽ không thể nào mà tập lại ngay được. Bây giờ mình sẽ nối cái đoạn mà mình vừa đánh lại với cái đoạn trước đó nhé. Các bạn sẽ đi các cái đường kim lần lượt sát khít nhau. Đường kim này sát đường kim kia và mình đi lần lượt từ trái qua phải rồi lại đi từ phải qua trái. Mình vẩy tay nhẹ nhàng nhé. Và mình sẽ đi các cái đoạn khoảng 1 cho đến 1,5cm, chứ không cố để mà đi các đoạn thật dài đâu. Bây giờ mình sẽ đi vào trong cái khung lông mày mà mình đã đi khung từ buổi trước. Đối với cái lông mày bên này là lông mày bên trái của khách hàng, mình sẽ đi từ phía đuôi về phía đầu lông mày. Phần đuôi thì rất là nhỏ cho nên là mình phải đi thật là cẩn thận nhé. Ở phần đuôi này các bạn vẫn phải hơi đá nhẹ ra ngoài một chút và mình sẽ ôm theo khung dưới trước. Để ôm theo đường khung dưới thì mình sẽ đi một chiều kéo vào phía người mình nhé. Bởi vì cái khu vực đuôi là cái khu vực rất là nhỏ cho nên phải đi cẩn thận, đi chậm, kéo miết kim một chiều vào phía người mình. Chú ý khi mà đến cái phần đường khung ấy thì các bạn phải đi đè lên khung nhé. Nhớ đi các cái đường kim lần lượt sát khít với nhau, tránh là trường hợp các bạn đi nhảy cóc từ chỗ này nhảy sang chỗ khác, sau đó lại quay lại thì nó sẽ dẫn đến cái trường hợp là bị chồng mực lên chỗ thì lại thiếu mực, dẫn đến là cái lông mày của mình không đều màu ấy. Bao giờ chúng mình cũng sẽ ôm từ sát đường khung trước nhé. Chúng ta sẽ đi một chiều kéo vào cái đường khung của mình, sau đó mới đánh vào bên trong. Và phần bên trong lông mày này thì mình có thể vẩy hai chiều được rồi, vì từ cái chỗ eo lông mày này trở ra đến đầu lông mày thì cái không gian của mình di chuyển máy rất là rộng, rất là thoải mái, nên là mình sẽ đi hai chiều để nhanh hơn nhé. Phần đỉnh lông mày cũng là một vị trí rất là khó đối với các bạn, vì chỗ này đỉnh cong nên các bạn cũng sẽ phải đi một chiều nhé. Các bạn sẽ đi một chiều kéo vào phía người mình và đi chậm cũng như là đi đoạn ngắn hơn.
Càng những cái dáng lông mày cong ấy thì cái phần đỉnh của nó sẽ càng khó hơn, cho nên là yêu cầu là các bạn phải tập trung và mình sẽ đi một cách cẩn thận hơn. Từ cái phần bụng lông mày đây, các bạn đi hai chiều, có thể vẩy đoạn dài hơn từ 1 cho đến 1,5 cm. Và bao giờ mình cũng phải đi lần lượt sát khít, tránh nhảy cóc nhé. Tay của mình thả lỏng, không cặp quá chặt máy vào. Và lúc nào cũng phải có ngón út làm điểm tì. Các bạn quan sát kỹ cách mà mình vẩy máy này. Nhìn cái cách máy chuyển động sẽ giống như cái dao động của quả lắc đồng hồ. Tay phải thì cầm máy như vậy và tay trái thì sẽ có nhiệm vụ căng da. Ở trên da giả thì không quá khó đối với việc căng da, bởi vì da rất là phẳng và bề mặt thì rất dễ để mà mình đặt tay, đặt máy rồi. Nhưng khi mà lên trên người thật thì tay trái của mình sẽ có nhiệm vụ phải căng da các bạn nhé. Khi chúng ta làm trên khách sẽ có rất nhiều khách, cái da của họ đã lão hóa và bị nhăn trùng, cho nên là mình bắt buộc mình phải căng da ra. Khi mà căng da được như vậy thì hạt mực sẽ xuống dưới da nhanh hơn và dễ dàng hơn, cũng như là sẽ không bị bám mực ảo ở trên bề mặt nhé. Các bạn đi lượt đầu tiên đối với lông mày này, mình sẽ đi sát khít lần lượt từ khung dưới lên khung trên, rồi lại đi từ khung trên xuống khung dưới. Ở lượt đầu tiên mình sẽ đi một lớp để phủ kín toàn bộ lông mày nhé. Cố gắng các bạn đi cẩn thận, lấy mực vào vừa phải thôi. Đừng lấy nhiều quá, tránh cái trường hợp mà mực của mình bị chảy xuống dưới da ấy, thì sẽ không nhìn được cái đường kim. Khi đi thì các bạn vừa đi vừa quan sát, thấy những cái chỗ nào mà còn thiếu mực ấy thì mình có thể đi bổ sung vào luôn. Bao giờ cũng vậy, về đến cái phần gần đầu lông mày ấy thì chúng ta sẽ đánh nhẹ tay hơn một chút. Các bạn nhả dần lực ra, đánh nhẹ tay và tơi hạt ra, khoảng cách giữa các cái đường kim của mình nó thưa hơn một chút, chứ chúng ta không đi dày hạt như ở cái đoạn trước đó nữa. Phần đầu lông mày thì các bạn sẽ hất một chiều vào phần ấn đường, giống như là khi mà mình đi khung ở buổi hôm trước nhé. Ở đây chú ý một chút, về phần đầu lông mày mình sẽ hơi hất xéo từ đường khung dưới lên khung trên. Các bạn nhìn này, mình hất xéo lên một chút để tạo cái độ tơi hạt ở phần đầu và cái sự hòa trộn màu vào với nhau ấy, chứ mình không đi thẳng như ở cái đoạn trước nữa. Các bạn quan sát xem chỗ nào còn thiếu mực thì mình bổ sung vào. Các bạn có thể dùng mũi kim để mình chấm nhẹ cũng được nhá. Bây giờ mình sẽ lau đi để cùng quan sát xem là sau khi mà chúng ta đi được một lớp rồi thì lông mày của mình đã được định hình như thế nào. Sau các bạn đi các cái kỹ thuật, các cái lông mày hiệu ứng khác thì các bạn có thể không cần đi khung khi mà mình đã đi được cái kỹ thuật này tốt rồi. Còn bây giờ khi mà các bạn mới học thì các bạn nên đi khung lông mày nhé. Chúng mình sẽ đi tiếp lượt thứ hai. Ở lượt thứ hai này thì mình sẽ đi cái lớp mực nó mỏng hơn lượt trước một chút. Mình sẽ đi lượt mực mà bằng khoảng 80% so với lượt 1 thôi. Phần đuôi vẫn phải ôm sát khung, kéo một chiều về phía người mình nhé. Các bạn nhớ đây là phần rất quan trọng, bởi vì nếu mà đuôi lông mày các bạn bị tòe này, hay là bị lem mực ra khỏi đường khung ấy thì sẽ rất xấu. Cho nên chúng ta cái bước này phải làm chậm, cẩn thận và tỉ mỉ nhé. Đường khung dưới cũng vậy, đặc biệt là từ phần eo về đến phần đuôi bao giờ cũng phải sắc nét, cho nên là các bạn phải ôm kéo một chiều, miết kim hơn một chút để cái phần này nó đậm hơn, thì nhìn cái phần bầu mắt của khách hàng sẽ sáng và đẹp hơn. Về đến phần gần đỉnh thì chúng ta sẽ hơi cua tròn đi một chiều và mình sẽ ôm từ phía ngoài khung vào bên trong nhé. Ở đây lượt thứ hai này thì các bạn sẽ hơi hất xéo từ khung dưới lên khung trên, tính từ phần eo lông mày về đến đầu lông mày luôn nhé.
chúng mình đi như vậy là để hai cái lượt mực nó được hòa trộn vào với nhau, sẽ không bị phân rõ các cái đường ranh giới thành các cái đường sọc ngang ấy. Khi mà các bạn làm, các bạn sẽ dễ mắc phải cái lỗi này, đó là mình sẽ đi ngang cả cái lông mày và dẫn đến cái tình trạng là nhìn lông mày sẽ như các cái đường sọc ngang ấy, sẽ không được đẹp. Nên là mình sẽ phải đi hơi xéo một chút để hòa trộn giữa các cái lượt mực mình đi ngang với lượt mực mình đi xéo này, thì nhìn lông mày của mình, màu sắc của nó sẽ được hòa trộn vào với nhau đẹp hơn. Nhớ là phần đường khung dưới bao giờ mình cũng sẽ đi miết tay hơn, để cho cái đường khung dưới của mình sắc nét hơn so với đường khung trên nhé. Các bạn bao giờ cũng ôm từ khung ôm lên, và ở sát khung thì mình vẫn ôm thẳng. Sau đó đi dần vào trong lông mày thì mình lại đánh hơi xéo lên khung trên như này, giống như kiểu hình chữ V mở dần lên ấy. Lên đến khung trên thì mình lại đánh hơi vòm và ôm dần vào đường khung trên nhá. Chứ lên đến khung trên các bạn đừng có cố phi thẳng lên để chạm vào khung trên, thì như vậy rất dễ phi ra ngoài lông mày nhá. Nó sẽ giống như một cái đường hơi vòm và mình chạm nhẹ vào đường khung trên, sau đó đi ôm theo đường khung trên thôi. Mình lại tiếp tục đi các cái đường kim thật là sát khít và đi dần xuống đường khung dưới. Ở đây các bạn ôm sát khung dưới này. Khi mà đi được khoảng 2/3 lông mày rồi thì các bạn bắt đầu nhả dần lực tay ra. Ở đây mình sẽ đi lực tay nhẹ dần và đi thưa hạt hơn nhé. Tại sao mình lại làm như vậy? Bởi vì khi mà chúng ta đi như vậy, chúng ta sẽ tạo ra được một cái hiệu ứng là đậm ở đuôi và nhạt dần về đầu lông mày đấy. Nhớ từ cách lông mày khoảng 1,5cm này, các bạn đã phải nhả dần lực ra. Và chúng ta vẫn đi này, ôm sát đường khung dưới, miết tay, đi dần lên đường khung trên thì chúng mình hơi đá xéo lên và nhả dần lực tay ra nhé. Ở đây chúng mình phải đá xéo này, từ khung dưới hơi hất xéo một chút lên khung trên để tạo cho cái phần đầu lông mày của mình thật là thoáng. Các bạn không được để cho hai đầu lông mày của mình vuông cứng, vì nhìn như vậy thì cái dáng lông mày của mình sẽ rất là xấu, rất là dữ. Và đặc biệt khi mà làm trên mặt của khách ấy, thì các bạn nhìn hai cái đầu lông mày bị đóng khung vào, và nhìn cái mặt kiểu người ta bảo là cái dáng lông mày đấy nó sẽ rất là hãm ấy. Cho nên là mình phải để cái đầu lông mày được thoáng và được tơi hạt ra như này nhá. Vậy là mình đi xong được cái lượt thứ 2 rồi. Và bây giờ thì mình sẽ lau đi để kiểm tra xem là sau lượt thứ 2 mình đã hoàn thành được bao nhiêu % cái lông mày này nhé. Chú ý là kể cả khi lau ấy, các bạn cũng nên lau một cách nhẹ nhàng thôi. Đặc biệt lên người cũng thế, không được ấn ghì hay là miết để mà cố gắng lau sạch ở ngay lượt đầu tiên nhé. Chúng ta xoa nhẹ, sau đó chúng ta lau đi. Nếu mà các bạn lau mạnh quá cũng sẽ làm cho hạt bị rách và bị bết vào với nhau đấy. Bây giờ mình sẽ đi tiếp lượt thứ 3 nhé. Vẫn bắt đầu từ phần đuôi và phải thật cẩn thận nhấn nhá ở phần đuôi nhé. Ở lượt thứ 3 này thì mình sẽ đi khoảng bằng 50% cái lượt mực ở lượt thứ 2 thôi. Sorry các bạn, bởi vì mình để cái máy quay nó ở trên cao ấy, cho nên là nhiều lúc mình hơi cúi xuống sẽ làm cho các bạn không quan sát rõ được. Lượt 3 này, các bạn vẫn đánh gần như là phần đuôi, mình sẽ đánh hết toàn bộ lại phần đuôi, nhưng mà cái hạt mực của mình thì mình sẽ đánh thưa hơn, đánh nhẹ tay hơn một chút so với ở cái lượt trước đó nhé. Chúng mình vẫn ôm thật sát đường khung dưới để đường khung dưới được sắc nét hơn. Và các bạn chú ý ở cái lượt thứ 3 này, mình sẽ quan sát xem ở hai lượt trước mình đi những chỗ nào còn thiếu mực thì mình sẽ phải bổ sung vào luôn nhé.
Ở đây mình vẫn đánh kiểu hơi chữ V hất lên giống như ở lượt thứ hai. Và từ khi mà còn cách cái đầu lông mày khoảng 2cm là mình đã nhả dần lực ra và đánh tơi hạt hơn nhé. Làm như vậy thì cái hiệu ứng của mình là đậm ở đuôi nhạt dần về đầu lông mày nó sẽ rõ ràng hơn và nó có sự chuyển màu uyển chuyển hơn. Nhớ là mình phải đánh làm sao cho hai lớp mực của mình nó tan đều ra, chứ đừng để rõ cái đường ranh giới giữa các lần đánh nhé. Về phần đầu lông mày thì mình sẽ hất một chiều ra này và hơi hất xéo từ khung dưới lên khung trên. Các bạn cố gắng luyện tập cái điều đầu tiên khi mà người ta nhìn và nhận xét vào một cái lông mày chính là cái dáng lông mày trước. Nếu mà dáng lông mày đẹp thì mới quan tâm đến cái việc đánh hạt ở bên trong nhé. Giống như việc mà mình đi mua nhà vậy, mình nhìn ở bên ngoài, nếu mà cái ngôi nhà đó đẹp thì mình mới muốn vào bên trong để xem các cái nội thất bên trong như thế nào, đúng không? Vậy là mình đi xong lượt thứ 3 rồi và mình sẽ lau đi để kiểm tra thành quả. Các bạn hãy cùng luyện tập với mình và gửi bài vào trong nhóm cho mình biết nhé. Cái link của cái nhóm tự học mình sẽ để ở phần mô tả. Có rất nhiều bạn chăm chỉ đấy, các bạn rất hay gửi bài cho mình. Và hy vọng là trong cái thời gian nghỉ vì dịch Covid này thì các bạn sẽ học được và làm tốt, để sau khi hết dịch thì chúng mình sẽ lên mẫu. Vậy là mình đã hoàn thành rồi. Các bạn nhìn nhé, sau khi mà mình phun xong thì các bạn sẽ thấy rõ được cái hiệu ứng này. Và khi mà mình sờ lên trên da thì da của mình vẫn mịn và không bị sần đâu nhé. Như vậy là mình đã kết thúc bài học ở đây rồi. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like, share và subscribe kênh để xem những bài học tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.